Lại một lần nữa mình có dịp chia sẻ với các bạn về Bến Tre. Đây là một vùng đất không chỉ nổi tiếng về dừa mà ở mỗi hành trình mình đều muốn giới thiệu thêm tới mọi người những đặc sản khác nữa mà mỗi lần về đây là mình phải tìm ăn. Bên cạnh nồi lẩu mắm đậm đà hay những dĩa cơm tấm thơm phức mà mình đã làm ở phần trước, thì trong chuyến đi kỳ này mình sẽ cùng nhau tìm hiểu về cách đổ bánh xèo, thưởng thức cá tai tượng chiên xù, cũng như là đi dọc theo những con sông, con rạch để tìm về những làng nghề truyền thống, đi hái bần, làm kẹo dừa, uống trà mật ong và nghe những giai điệu đờn ca tài tử tha thiết ngọt ngào. Còn bây giờ thì hướng dẫn viên của riêng mình đã tới rồi, chúng ta cùng nhau khám phá Bến Tre cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Sea Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang có mặt tại trung tâm thành phố Bến Tre. Đường mà mình đang đi chính là đường Đồng Khởi và trước mắt chúng ta sẽ là vòng xoay An Hội. Dựa theo lịch trình hôm nay thì mình sẽ giới thiệu tới các bạn 2 điểm. Điểm đầu tiên là mình thường dùng để ăn trưa, kết hợp với các hoạt động ngoài trời. Còn điểm thứ hai thì mình sẽ dẫn các bạn đi tham quan tour trên sông ha. Cả hai điểm này thì mình đều bắt đầu từ cầu Bến Tre 1 vì hiện tại là mình đang ở khu vực trung tâm. Còn bạn nào mà đi trực tiếp từ Sài Gòn xuống thì mình cứ đi theo tuyến quốc lộ 60 qua cầu Bến Tre 2, gặp vòng xoay rồi mình đi tiếp vào đường DT 887 chừng 2 cây số nữa là sẽ thấy ngay một khu du lịch sinh thái với một cái mặt tiền rất rộng có tên là Lan Vương. Đây là một trong những nơi mà mình thấy là người ta thường tới để tổ chức tiệc tất niên, team building hay là những buổi ngoại khóa của học sinh, nhiều hơn là đón tiếp những nhóm khách lẻ như mình. Tuy nhiên mình không có cảm giác bị phân biệt giữa khách lẻ và khách đoàn sau vài lần tới đây, mà đồ ăn lại ngon nữa, nên chắc chắn là họ luôn được mình tin tưởng và giới thiệu đầu tiên. Nói về diện tích thì Lan Vương cũng rất rộng ha, hơn 10 hecta và phần lớn là đều dành để phát triển sinh thái. Đó cũng là điểm mà mình quý nhất ở Lan Vương. Họ không có những công trình bê tông thô kệch mà ngay khi vừa bước vào, các bạn phải thực sự đứng ở nơi mà mình đang đứng, đi trên lối vào mà mình đang đi mới thấy được cái không khí, cái khung cảnh mà có thể nói đây mới chính là Bến Tre. Với hai bên hàng dừa xanh mướt, đường thì rộng thênh thang và ở ngay khu vực cổng chào là mình còn có thể xem được những nơi mà họ đang trữ và chế biến tôm cá. Các anh chị em ở đây vui vẻ lắm các bạn. Về miền Tây là mình không có khoảng cách nha, tiếp khách như là người nhà luôn. Và hôm mình đi thì rất tiếc là không có tôm càng lớn, chỉ có tôm càng xô thôi. Thì tôm xô là một loại tôm nhỏ. Sau khi mà người ta đã lọc xong được loại 1, 2, 3 thì những con còn lại có kích thước nhỏ hơn và không đều thì mình gọi là tôm xô. Cái từ xô này cũng có thể áp dụng với các loại tôm khác với hàm ý tương tự. Còn bên này thì người ta trữ cá lóc nè. Hồi trước thì mình thấy còn có cá tai tượng nữa, nhưng hiện tại theo như mình hỏi thì Lan Vương họ đã thả và nuôi ở dưới ao rồi. Trên này thì chỉ còn có cá lóc thôi. Và cá lóc thì được các chị ở đây làm rất kỹ. Công đoạn mà các bạn đang xem đó là công đoạn đánh vảy khét. Ở một số nơi thì sẽ không cần làm việc này, nhưng việc loại bỏ đi một phần vảy khét trong khi nướng nó sẽ giúp cho món cá khi mà ra thành phẩm được đẹp mắt hơn và cũng không có bị hôi than hay là ám khói quá nhiều. Đi tiếp vào bên trong thì sẽ là khu vực đổ bánh xèo. Đây là món ăn mà mình rất thích tại Lan Vương. Từ cách pha bột, đổ bột, chọn tép hay là củ hủ dừa thì họ đều làm đúng ý mình nên mình rất ưng. Tép con vỏ với thịt ba chỉ, có hến nữa nè, có củ hủ dừa, một chút nữa cô sẽ bỏ củ hủ dừa vào. Một chiếc bánh xèo miền Tây nếu mà xét về phần nhân, mỗi nơi có thể làm mỗi khác, nhưng cái cốt yếu là bột gạo, nghệ với nước cốt dừa thì sẽ là 3 thành phần thường thấy để tạo nên một cái hương vị béo giòn, bùi và có hương thơm đặc trưng. Tại Bến Tre thì người ta thường dùng hến để tạo độ ngọt và củ hủ dừa để tạo độ thanh thay vì đậu xanh, và bột thì chỉ đổ đúng một lần từ trên xuống. Phần nhiều nước cốt dừa sẽ trôi xuống đáy, tạo nên lớp bột dày, dẻo và béo dừa. Còn phần vành thì chỉ có bột gạo với nước nên khi chín nó sẽ cho ra một lớp bánh giòn rụm, và khi ăn từ ngoài vào, người ăn sẽ có được hai cảm giác ăn khác nhau. Đó là cái hay của bánh xèo miền Tây mà phải đổ mới ra được. Còn nếu mà mình đi tráng bột vòng vo cho đều khắp mặt chảo thì nó sẽ không ra. Một điểm may mắn nữa là hôm mình đi chưa phải đợt cao điểm nên nói chung là cũng thông thoáng các bạn. Muốn quay gì quay, không có sợ bị dính người, và các bạn có thể hình dung được cái khung cảnh tại Lan Vương tổng thể là nó như thế nào. Và hiện tại trước mắt chúng ta chính là khu vực mà Lan Vương họ dành cho team building với các hoạt động sông nước tuổi thơ như là đi cầu khỉ, bơi xuồng, bắt vịt, bắt cá lóc, đạp xe thăng bằng và chơi cầu lắc. Điều cuối cùng đó là khi chơi cầu lắc, các bạn phía sau đừng có nắm đến quần của bạn, bạn kéo từ quần của bạn. Rồi mời tất cả đứng lên. Chi Văn nè, 2, 1, 2, đúng rồi, tạo nhịp nha, 1, 9.
Các bạn có thể thấy đây là những trò team building phải nói là vô cùng lành mạnh ha. Lành mạnh về hình ảnh, lành mạnh về thể chất và nó có ý nghĩa gắn kết tập thể rất cao khi mà cái sự thắng thua nó đã không còn quan trọng nữa mà cái cốt yếu chính là sự vui vẻ, hòa đồng của các bên tham gia. Người thắng cũng vui, người thua cũng vui và những khán giả đứng ngoài quan sát như mình cũng thấy rất vui. Những hình ảnh này nó gợi cho mình đâu đó cái thời học sinh, mỗi sáng cuối tuần là mình rất thích coi show vận động trường trên kênh HTV7 và giờ đây đến với Lan Vương, mình hoàn toàn có thể chọn được những chỗ ngồi lý tưởng để có thể vừa ăn uống, vừa ngắm mây trời, gió nước mà còn có game show trực tiếp để coi nữa. Quả thật là rất tuyệt vời. Và đây là menu của Lan Vương, nó sẽ không được chuyên nghiệp lắm các bạn nha. Các món ăn được họ sắp xếp như mình là cũng cố gắng hệ thống lắm, nhưng vẫn chưa rõ là họ phân loại theo tiêu chí nào. Ở những trang cuối thì có chia ra gà và cá thì dễ nhìn hơn một chút. Nhưng nói chung là nếu nó được bổ sung thêm tiêu đề hay các món ăn đặc sản thì khách sẽ dễ lựa chọn hơn. Và một phần đồ ăn ở đây theo như trải nghiệm của cá nhân mình thì nó sẽ phù hợp với nhóm từ 4 cho tới 5 người. Mức giá dao động trung bình từ 2 cho tới 300.000 một món. Có phụ thu đồ ăn thức uống bên ngoài. Và mọi thông tin chi tiết các bạn vui lòng liên hệ trực tiếp nhà hàng ha. Mình cũng chỉ là khách đi ăn bình thường thôi, nên các câu hỏi liên quan tới dịch vụ, giá cả chi tiết thì mình cũng không rành. Còn đây là những món ăn mà mình hay gọi khi tới Lan Vương, bao gồm 2 cái bánh xèo, một cái bánh xèo nghêu và một cái nhân tôm thịt hến. Món chính thì có cá tai tượng chiên xù chấm mắm me và lai rai thì mình chọn tôm càng luộc nước dừa là hết. Do là bánh xèo nó giữ giòn được lâu hơn nên mình sẽ ăn trước phần cá tai tượng mọi người ha. Đầu tiên thì để biết một con cá tai tượng nó có được tươi sống hay không trước khi chế biến thì mình sẽ kiểm tra phần vảy cá. Nếu mà một con cá tươi thì cái phần vảy của nó sẽ bám vào da và da của nó lại bám vào thịt. Thì khi mà chúng ta lấy cái muỗng chúng ta cào, lớp da và lớp thịt của nó sẽ đi theo. Một cái đặc điểm thứ hai là ở phần khung xương. Nếu đây là một con cá khỏe mạnh, được nuôi trong một môi trường thoải mái vẫy vùng, khung xương của nó sẽ rất chắc, không bị đứt gãy, ngay cả khi mình dùng muỗng sắn vào. Các bạn thấy có những chỗ mình sắn hơi sát và khá mạnh, nhưng cái khung xương của nó vẫn cố định, không chỉ cứng chắc mà còn rất dẻo dai. Chính những cái phần khung và vây xương dày như thế này nên khi chiên, thịt cá nó hạn chế được lượng dầu thấm vào để khi ăn, các bạn vừa có thể cảm nhận được cái độ giòn từ lớp vảy xù, vừa có thể ăn được những phần thịt mềm, ngọt với một độ ẩm cao, không khác gì cá hấp. Có thể nói là trong hấp, ngoài chiên. Và khi ăn thì mình sẽ cuốn với bánh tráng nè, rau nè, rồi bún nè, cuộn lại và chấm với nước mắm me. Cái độ chua ngọt của me lúc này nó sẽ đóng vai trò như là một người mở đường để khi cắn vào, lưỡi nghe chua, nước bọt tiết ra và các gai vị giác bắt đầu làm việc. Đây mới chính là lúc mà chúng ta cảm nhận được cái vị ngọt sâu từ phần thịt cá, xen lẫn cảm giác giòn tan, chắc miệng từ phần vảy, bún và các loại rau thơm. Không biết là các bạn đã biết thông tin này chưa, nhưng món cá tai tượng chiên xù đã chính thức giành được top đầu trong các món cá phải thử khi tới miền Tây vào ngày 15 tây tháng 1 năm nay trên tạp chí ẩm thực Taste Atlas. Chỉ cần Lan Vương cố gắng trình bày món cá ấn tượng hơn, menu bổ sung tiếng Anh là khi du lịch Bến Tre có tín hiệu phát triển thì nói theo phong cách miền Tây là lụm liền các bạn, chứ không nói nhiều ha, vì cơ bản là chất lượng của nguyên liệu rất tốt. Bánh tráng mà nhà hàng sử dụng cũng là bánh tráng Mỹ Lòng trứ danh, dẻo mỏng mềm tan, nên chỉ cần cải thiện một chút về khâu hình thức là xuất sắc rồi. Còn bánh xèo thì mình khuyến khích các bạn nên thử bánh xèo nghêu, vì nghêu cũng là một đặc sản nổi tiếng của Bến Tre với 3 huyện là Bình Đại, Ba Tri và Thạnh Phú. Nghêu được khai thác từ những vùng ven biển này, có chất thịt chắc, ngọt và dày, hậu vị lại có hương thơm, nên khi mà mình ăn chung với bánh xèo có một cái độ béo cao từ nước cốt dừa, vị the the từ cải bẹ xanh, rồi chấm chung với nước mắm mặn, thì khi kết hợp chúng ta sẽ cảm nhận được những vị ngọt, béo, mặn đan xen, tầng tầng lớp lớp và những cái hương vị này nó sẽ luân phiên nhảy múa trong miệng khi nhai. Một điểm cộng nữa là củ hủ dừa hôm nay họ làm cũng rất ngon, nó có độ giòn nhẹ và mềm hơn những lần trước mà mình ăn khá nhiều. Chỉ có riêng cái phần rau ăn kèm thì có cái lá này là mình không biết, bạn nào mà biết thì chỉ giùm mình ha. Nó mềm, nhẹ và mịn lắm các bạn. Đây là lần đầu tiên mà mình ăn nó luôn. Và cuối cùng là tôm càng thì có chất lượng bình thường, thịt ngọt nhờ luộc nước dừa và độ chắc cũng như là độ dai thì có thể nói là khá tốt. Các bạn có thể ăn thêm, nhưng mình mong là dịp Tết sắp tới đây, Lan Vương có thể bổ sung kịp thời nhiều loại tôm có kích cỡ lớn hơn để cho thực khách có thêm trải nghiệm. Vì dù gì, Bến Tre cũng là xứ của tôm càng mà. Sau khi ăn xong bữa trưa ở Lan Vương, lúc này thì cũng đã gần 1 giờ, mình có đặt trước với bên Hạ Thảo với một tour tham quan ngắn bằng đường sông. Và từ Lan Vương mà để đi Hạ Thảo thì các bạn sẽ đi bằng đường liên xã Phú Nhuận với đường 19 tháng 5 ha. Khoảng cách giữa hai nơi này là vào khoảng tầm 5 km.
Bên cạnh Lan Vương thì Hạ Thảo cũng là một khu du lịch sinh thái được vận hành bởi chính những con người địa phương. Ngoài việc làm tour trên sông ra thì họ còn có hẳn một diện tích đất khá rộng để triển khai các mô hình nghỉ dưỡng kết hợp với du lịch sinh thái mang hơi hướng hiện đại như là hồ bơi, nhà hàng, tổ chức sự kiện, du thuyền và khách sạn. Giới thiệu một chút về tour sông hôm nay thì mình sẽ được bạn Đệ, là bạn đang đứng chặt dừa đó các bạn, sẽ dẫn đoàn với vai trò là hướng dẫn viên. Nhà mình hôm nay đi thì chỉ có 4 người thôi, giá vé là 150.000 một người, trong đó là đã bao gồm chi phí tham quan, trái cây và thức uống là những trái dừa tươi. Con rạch mà mọi người đang thấy theo như bạn Đệ chia sẻ, ở đây người ta gọi là kênh Rạch Sự, và hành trình của chúng ta chiều nay sẽ bắt đầu từ kênh Rạch Sự ra tới ngã ba sông Bến Tre, rồi về tham quan làng nghề kẹo dừa và nghe đờn ca tài tử là hết. Đây là một tour mà mình dành cho các bạn nào có quỹ thời gian eo hẹp như mình, không đi được cùng phụng thì chúng ta có thể tham quan theo kiểu rút gọn như là mình đang đi ha. Thuyền này thì rất rộng, chỉ có 4 người thôi mà Hạ Thảo vẫn nhận tour với mức giá khá phải chăng, nên mình nghĩ đây sẽ là một loại hình thích hợp cho nhiều người. Thì em xin giới thiệu một xíu về cái hành trình tour của mình ha. Thì hành trình tour của mình bắt đầu sẽ từ kênh Rạch Sự cũng như là khu du lịch Hạ Thảo của mình. Mình sẽ xuôi theo dòng ra rạch Cái Sơn để đi ra ngã ba sông lớn. Thì con tàu của mình đang đi cái rạch này gọi là rạch Cái Sơn à. Thì rạch Cái Sơn này nó sâu khoảng từ 3 đến 4 mét. 3 đến 4 mét. Nó nằm trong một trong những kênh rạch dạt dịch của sông Bến Tre. Quãng đường từ kênh Rạch Sự ra tới rạch Cái Sơn rồi ra ngã ba sông lớn theo như mình ước tính là có chiều dài vào khoảng 2 km. Đây là một khúc sông ngắn, có thân mình len lỏi dưới những dãy cù lao và được che chắn với hai bên là hàng dừa nước dịu êm. Nên khi đi trên khúc sông này, các bạn vẫn sẽ cảm nhận được sự bao la rộng lớn của sông nước miền Tây, nhưng hoàn toàn không có sợ bị say sóng. Chỗ mà các bạn đang thấy có 2 cây dừa cắm cọc ở đây, người ta gọi là sào đáy ha, dùng để giăng lưới bắt thủy hải sản dựa theo con nước thủy triều. Có đá dính nha. Có đá dính. Rồi ok. Cái điện tính là ngày xưa vô Gia Long đây á, nhờ có mắm sạch bần mà chắc buồn giữ nước nhà nên là ông rất là ưu ái và cho đặt cho cái tên cái trái bần này gọi là cây thủy liễu, tại vì cái đặc tính của cái cây bần nó rủ thì nó rủ giống như cây liễu nhưng mà nó ở dưới nước nên là chưa đặt tên cho nó là cây thủy liễu. Theo như bạn Đệ chia sẻ thì ở Bến Tre, trái bần thường được người dân địa phương ưa chuộng và sử dụng thay cho me trong món canh chua. Tuy nhiên do cái hương vị có phần chua đậm và mùi nồng đặc trưng nên tính phổ biến của loại trái cây này là không nhiều. Thời gian còn lại trước khi ghé thăm làng nghề kẹo dừa, thuyền sẽ được anh tài công lái chậm dọc theo những đoạn sông lắng để cho du khách có thể thoải mái chụp hình, ăn trái cây và thưởng thức phong vị đất trời miền Tây. Cái trái dừa mình được chọn để làm kẹo dừa nó sẽ là những trái dừa khô. Nó sẽ dừa cái trái để tận dụng cái trái dày của nó. Thì cái cây này gọi là cái cây nằm ha. Thì hồi trước nếu mà ai có nghề thì biết. Bây giờ người ta lột mái trơn rồi, nhưng mà ngày xưa á là những người làm thợ thủ công là người ta chỉ sử dụng cây này thôi. Và một ngày họ có thể lột được khoảng từ 1.800 tới 2.000 trái. Đây là trái dừa khô mà cô đã lột vỏ xong nè các bạn. Phần dừa này sau khi lột sạch lớp vỏ ngoài thì mình sẽ đem đi chặt đôi nó ra để tách lấy phần cơm dừa và nước dừa ha. Sở dĩ người ta chọn loại dừa già hay có nơi gọi là dừa rám hay dừa khô là bởi vì phần cơm của nó lúc này sẽ dày và tích lũy được nhiều chất béo cần thiết cho quy trình làm kẹo. Dừa sau khi đem nạo và ép nước cốt thì phần nước dừa tươi vẫn được tận dụng để làm thạch dừa và nước màu dừa. Còn phần gáo thì sau khi nạo xong, người ta cũng sẽ không bỏ mà chế tác nó thành các vật dụng thủ công mỹ nghệ hoặc là đem đi làm than không khói. Trước mắt các bạn đang thấy là mình đang nấu phần nước cốt dừa được pha với đường và mạch nha theo tỷ lệ 7:1:2. Công đoạn này khá cực vì phải giữ lửa và sên liên tục trong thời gian dài cho tới khi cái hỗn hợp này đặc quánh lại thì mới đem đổ vào khuôn, chờ nguội và cho ra thành phẩm là những thanh kẹo dừa được cắt thành hình chữ nhật rồi gói với bánh tráng mỏng là hoàn thành. Nhắc tới Bến Tre thì phải nhắc tới kẹo dừa, mà nhắc tới kẹo dừa thì phải nhắc tới Bến Tre. Đây là một đặc sản có tính gắn kết như hình với bóng của tỉnh và bằng hương thơm quyến rũ cũng như là sự dẻo béo ngọt ngào
Kẹo dừa là một đặc sản gọn nhẹ, dễ ăn nên luôn được số đông khách du lịch chọn làm quà sau mọi chuyến đi. Tiết mục cuối cùng trong chuyến tham quan chiều nay thì mình sẽ đi uống trà mật ong và nghe đờn ca tài tử. Và do là mình không chắc lắm về vấn đề bản quyền nên quý khán giả thông cảm là kênh sẽ không thể đưa những âm thanh hay là lời hát có thể nói là rất sâu lắng từ các cô chú đờn ca tài tử ở đây cho mọi người nghe. Thật sự là rất tiếc, nhưng mình mong là nếu có dịp ghé thăm Bến Tre, các bạn cũng nên chủ động tìm tới loại hình nghệ thuật này. Mình phải công nhận là nghe trực tiếp nó khác và nó mang tới nhiều cảm xúc sống động hơn so với những trải nghiệm mà mình đã từng xem qua màn ảnh nhỏ. Và đây cũng là nội dung kết thúc video ngày hôm nay. Mình đã có một chuyến đi Bến Tre vô cùng tuyệt vời với những món ăn ngon không chỉ cho bao tử mà còn cho cả tinh thần. Ở nội dung tiếp theo mình sẽ chia sẻ tiếp với các bạn những địa điểm ăn uống mà người dân Bến Tre thường ăn. Các bạn nhớ đón xem nhé. Và nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh. Nếu được thì bấm thêm nút chuông để khi mà mình ra video mới, các bạn sẽ được YouTube thông báo. Thân chào và hẹn gặp lại.